chào tất cả các bậc phụ huynh. Cô xin chào tất cả các bé thân yêu. Rất vui hôm nay được gặp lại các bậc phụ huynh và các bé thân yêu. Căn bếp không chỉ là nơi tạo ra những món ăn ngon và hấp dẫn, mà còn là nơi để trẻ được trải nghiệm và hoàn thiện mình hơn. Trẻ nhỏ rất thích được cùng bố mẹ vào bếp vì ngại dọn dẹp hoặc lo lắng ảnh hưởng đến sự an toàn của trẻ, nên nhiều bà mẹ, ông bố coi nhà bếp là khu vực cấm của trẻ. Tuy nhiên, cùng con vào bếp là một phương pháp giáo dục hữu hiệu về lòng tự tin, tính độc lập, thói quen ăn uống lành mạnh và nhiều lợi ích khác nữa. Vậy tại sao cha mẹ không thử vào bếp cùng con? Thay vì một mình bận rộn trong căn bếp và để cho con tự tìm niềm vui với game hay những bộ phim hoạt hình, hãy kéo con vào bếp cùng bạn nhé! Chính vì vậy hôm nay tôi xin chia sẻ video bé giúp mẹ nấu ăn để quý phụ huynh tham khảo. Xin kính mời quý phụ huynh và các bé đón xem. Mẹ đang làm cái gì đấy? Mẹ đang chuẩn bị bữa sáng cho cả nhà con ạ. Thế á mẹ? Mẹ đang làm món gì đấy? Mẹ làm món bánh mì kẹp con ạ. Con thích món này lắm. Mẹ cho con tham gia được cùng nhá. Mẹ rất là vui vì con trai mẹ đã biết giúp mẹ đấy. Con nhìn xem mẹ đã chuẩn bị những gì để làm được món bánh mì kẹp nào. Trứng này, bánh mì, xúc xích, dưa, rau và tôm cá, tôm ớt ạ. Đúng rồi, mẹ đã chuẩn bị rất là nhiều món cho món bánh mì kẹp đấy. Bây giờ con hãy giúp mẹ rửa dưa và rửa rau nhé. Vâng ạ. Để rửa dưa và rửa rau thì con chú ý rửa cẩn thận, sạch sẽ và xả nước vừa đủ để tránh dưa và rau bị lát con nhé. Vâng ạ. Giờ bây giờ con hãy đi rửa giúp mẹ nào. Vâng ạ. Rồi, rất là giỏi. Rồi con bê lên nào. Rồi bây giờ con hãy giúp mẹ khuấy trứng đây nào. Đánh đều lên, con phải đánh cẩn thận không để vãi nhá. Mẹ dạy con này, con phải đánh như này. Đấy, để cho trứng đều tan đều lên. Đấy. Đúng rồi, rất giỏi. Cẩn thận nó sóng sánh ra ngoài. Mẹ trợ giúp con này. Rồi, con làm trứng đi. Để mẹ sẽ cắt xúc xích nhá. Vâng ạ. Cắt xúc xích vào. Mẹ sẽ cho vào rán nhẹ thôi con. Tròn. Lấy xa cái này. Con thấy trứng đã tan chưa? Tôi ạ. Nhưng mà vẫn còn một tí nữa. Con thấy nó cho đều nhá mẹ nhá. Con cho đều lên. Cho con nhã ơi. Rất là giỏi đấy. Rồi bây giờ mẹ sẽ rán trứng và rán xúc xích nhé. Rồi con sẽ giúp mẹ cắt những chiếc bánh mì ra để trước mẹ kẹp vào nhá. Vâng ạ. Bây giờ con hãy giúp mẹ cho dưa và rau mùi vào trước để mẹ sẽ cho xúc xích và trứng sau nhé. Con làm cái bánh mì đầu tiên cho ai đấy? Cho bố ạ. Con sẽ cho gì? Ăn vành to ở đây. Đấy. Rồi. Rồi con cho tiếp đi. Rồi là được tiếp để mẹ sẽ cho trứng xúc xích vào nhá. Rồi con lại làm tiếp cái thứ hai đi. Con làm cái thứ hai cho ai nhỉ? Làm cái thứ hai cho em ạ. Cho chị ạ. Con làm cho chị Thảo à? Thế chị Thảo có ăn được rau mùi không con? Vâng ạ. Rồi thì con sẽ không cho rau mùi vào cho chị Thảo nhé. Con chờ mẹ nhé, con cứ để đấy cho mẹ, con lại làm tiếp đi. Mẹ sẽ cho... Cái thứ hai con làm cho con. Rồi sẽ ăn tôm ớt này, tôm ớt. Mẹ ơi, con làm được cái thứ cuối cùng rồi mẹ. Rất là
rồi à? Vâng ạ. Con giỏi thế nhỉ. Đỡ tốn Vậy- thời gian. Vậy con hãy gọi bố này, gọi chị này và chuẩn bị ăn sáng nhá. Vâng ạ, để con gọi. Ừ. Tròn. Qua video tham khảo này, tôi mong rằng các bậc phụ huynh sẽ đồng hành cùng với giáo viên để dạy các con biết nấu ăn cùng mẹ, từ những món ăn đơn giản nhất, dễ làm nhất, để giúp trẻ biết chia sẻ cùng bố mẹ những công việc vừa sức. Trẻ cảm thấy vui vẻ, thoải mái và hào hứng tham gia, chia sẻ công việc giúp mẹ. Video chia sẻ của tôi đến đây là hết rồi. Xin kính chúc các bậc phụ huynh và các bé có những buổi học vui vẻ tại nhà. Xin kính chào tất cả các bậc phụ huynh. Cô xin chào tất cả các bé thân yêu.